魂殿护法以破解恶难毒体为条件，让毒宗宗主潜入木兰谷营地，击杀虎头长老，引得木兰谷前来共谋讨伐大计。Lúc này, Tiểu Y Tiên và Tiêu Viêm cùng nhau phối hợp tác chiến, lấy Tiểu Y Tiên làm trung tâm, một con mãng xà màu tím đã liền há miệng, sau đó lao thẳng về phía trước. Và đối diện với nó, đám trưởng lão của Vạn Hạp Môn đã liền cùng nhau kết ấn chống lại. Đáng tiếc, trong khoảnh khắc đó, phong ấn đã hoàn toàn tan vỡ, thân thể đám người kia cũng liền tan biến vào hư vô. Trên cái chuyện này, Hà Tất Nham nổi giận. Ngay lập tức, hắn ta đã liền đập mạnh cây gậy của mình xuống, khiến kinh khí vang dội nơi này. Sau đó, thân hình khẽ động, như tia chớp, hắn ta liền lao tới cùng Tiểu Y Tiên giao chiến, cuộc đọ sức là hết sức quyết liệt. Còn Tiêu Viêm, anh ấy cũng ngay lập tức bị Ngô Nhai cùng Hà Sơn và một tên đấu hoàng tấn công, vừa đánh, thanh âm bọn chúng vừa vang lên quát: "Tiểu tử, hôm nay chỉ có thể trách số ngươi không tốt thôi. Nếu đã tự mình tới, ta cũng cho các ngươi tọa nguyện." Dứt lời, Tiêu Viêm liền thi triển Thiên Hỏa Tam Huyền Biến, cầm huyền trọng xích, anh ấy như tia chớp liền lao lên cùng đám người kia va chạm. Một lần hai bên đánh vào, từng làn sóng năng lượng lại ầm ầm bạo phát, hai bên hiển nhiên là giao chiến vô cùng ác liệt. Sau một hồi, Ngô Nhai đột nhiên thấp giọng nói: "Cẩn thận, tiểu tử này đã sử dụng bí pháp để tăng cường sức mạnh, đợi một lát hắn sẽ suy yếu." Nghe vậy, một tên trưởng lão đấu hoàng gật đầu. Ngay lập tức, hắn ta liền phối hợp cùng Ngô Nhai hướng về phía Tiêu Viêm giao thủ. Thế nhưng chỉ trong tích tắc, Ngô Nhai cùng một tên đấu hoàng đã bị Tiêu Viêm đập bay. Sau đó, nhanh chóng tiếp cận tên tứ tinh đấu hoàng. Chỉ trong tích tắc, trên tay Tiêu Viêm, một đòn Bát Cực Băng đã liền đập tan thân thể tên đấu hoàng tứ tinh kia và tiện hắn về với cát bụi. Chưa hết, ngay sau khi lấy mạng một tên đấu hoàng hướng về Ngô Nhai, Tiêu Viêm liền vọt đi, trên miệng cười nói: "Cũng nên nhanh chóng thu thập ngươi thôi." Nghe vậy, Ngô Nhai mà biến sắc, ngay lập tức hắn cũng liền dùng ra chân thân của mình. Nhất thời, chỉ trong tích tắc, một hư ảnh con ngô công khổng lồ màu nâu đậm đã lập tức hiện ra. Thấy vậy, Tiêu Viêm cũng lập tức thi triển Khai Sơn ấn. Giữa không trung, một màu xanh cuồng bạo ầm ầm cũng liền bạo phát. Chỉ trong tích tắc, theo bàn tay Tiêu Viêm đánh ra, thủ ấn liền lao về phía trước. Trong khoảnh khắc va chạm, tiếng nổ trầm thấp vang vọng khắp bầu trời, từng luồng năng lượng gợn sóng giống như thực chất khuếch tán ra xung quanh. Con ngô công kia bị phá nát, thủ ấn đánh trúng người Ngô Nhai, khiến thân thể hắn ta bị nhấn chìm trong màu gỗ xanh huyền bí. Khi khói bụi qua đi, thân thể Ngô Nhai bị bắn mạnh xuống mặt đất, thân thể bị suy kiệt nghiêm trọng. Ở phía xa, nhìn Ngô Nhai trọng thương rơi xuống đất. Trong phút chốc, tất cả mọi người trong lòng đều trào dâng một nỗi sợ hãi. Còn Tiêu Viêm, khi một đòn kia qua đi, anh ấy đã ngay lập tức cầm huyền trọng xích đánh ra công kích thẳng về phía Ngô Nhai. Trong khoảnh khắc đó, khi công kích trúng người, Ngô Nhai cứ thế bỏ mạng. Thế nhưng phía sau, Vạn Hà Sơn đã lập tức lao tới người Tiêu Viêm. Chỉ trong tích tắc, cây thiết côn đã lao về phía anh ấy. Thấy vậy, Tiêu Viêm cũng liền tránh né, thân thể lộ vài vòng giữa không trung. Tên kia trầm giọng quát: "Tiểu tử, có gan thì xưng tên ra, đừng giống như bọn chuột nhắt, giấu đầu lòi đuôi như thế." Tiêu Viêm cười, sau đó lao tới, thanh âm vang vọng nói: "Ta, Nham Kiêu, nếu Hà Sơn môn chủ đã coi trọng như vậy, ta sẽ chiều lòng ngươi. Miệng lưỡi của ngươi quả thật nhanh nhẩu." Dứt lời, Hà Sơn huýt ra một tiếng sáo dài, nơi đây đột nhiên rung động, đất đá cũng bắt đầu nứt toác. Từ trong vách núi, một con bọ cạp khổng lồ màu xanh cũng liền hiện ra. Sau đó, gầm thét một tiếng kinh khủng về phía Tiêu Viêm, con quái vật màu xanh kia cũng liền lao thẳng về phía anh ấy và truy đuổi. Thấy vậy, Tiêu Viêm cũng nhanh chóng tránh né, thân ảnh liên tục biến hóa. Chỉ trong tích tắc, anh ấy đã đạp mạnh lên người con ma thú và cùng nó giao chiến. Thế nhưng, trong lúc Tiêu Viêm đang hung hăng giao thủ, thì ở phía xa, Tử Nghiên đã lao tới, thanh âm vang lên quát: "Tiểu gia hỏa này là của ta, Tiêu Viêm ngươi cứ yên tâm thu thập tên kia đi." Dứt lời, Tử Nghiên liền cùng con bọ cạp kia chơi đùa. Mỗi khi con ma thú kia bổ tới, nó liền bị Tử Nghiên tung quyền đánh trúng, thân thể nó cũng liền tỏ ra hết sức đau đớn. Lúc này, Tử Nghiên như chơi đùa, thân thể nhỏ xinh như quỷ mị, xuyên qua xuyên lại, tránh khỏi toàn bộ công kích tới từ con ma thú. Cuối cùng, bàn tay ngưng tụ lực lượng, một quyền tung ra, nàng liền đấm thẳng về phía trước, chém bay con bọ cạp kia đi. Một vụ nổ ầm ầm bạo phát, con bọ cạp đập mạnh vào vách đá. Thế nhưng, nó đã ngay lập tức bò dậy và một lần nữa hướng về phía Tử Nghiên mà đánh. Nhìn lên hai thân ảnh lớn nhỏ hoàn toàn đối nghịch, Tiêu Viêm lắc đầu cười nhẹ, thanh âm vang lên nói: "Hà Sơn môn chủ, xem ra trấn tông ma thú của các ngươi có chút yếu đuối. Tiểu tử đừng đắc ý, đợi xem ai là người có thể cười cuối cùng." Dứt lời, hắn ta liền lao về phía Tiêu Viêm chiến tiếp, trọng xích và lam côn lại thêm một lần nữa đụng thẳng vào nhau. Ở phía xa, cuộc chiến cũng vô cùng quyết liệt, giữa không trung, Tiểu Y Tiên cùng Hà Tất Nham liên tục va chạm, khiến kình khí nổ vang. Thế nhưng đang đánh, đột nhiên thanh âm ông ta vang lên quát: "Hà Sơn, mau đem tín hiệu kêu gọi người kia ra." Nghe vậy, Hà Sơn gật đầu, ngay lập tức hắn ta liền phát ra tín hiệu, và chỉ trong tích tắc, một đoàn hắc vụ đã xuất hiện. Thấy vậy, Tiêu Viêm cười nhẹ nói: "Rốt cuộc cũng chịu hiện thân rồi sao?"
Ở phía xa, toàn bộ ánh mắt cũng đổ dồn về phía đoàn hắc vụ, nơi nó đang chậm rãi ngưng tụ và dần xuất hiện một thân ảnh quỷ dị. Cuối cùng, khi hắc vụ ngưng tụ, tên cường giả của hồn địa chậm rãi hiện ra. Sau đó, thanh âm hắn ta vang lên nói: Vạn Hạp Môn, gọi ta ra đây, phần thù lao sau này ngươi đừng quên. Được Thiết Hộ Pháp giúp đỡ, ta sẽ ghi nhớ trong lòng. Được. Dứt lời, Thiết Hộ Pháp ánh mắt chậm rãi quét về bãi chiến trường hỗn loạn, cười một cách âm hiểm. Thế vậy, Tiểu Y Tiên thanh âm liền vang lên nói: Không ngờ lại gặp ngươi. Ta đã cho ngươi cơ hội, đáng tiếc ngươi lại không biết nắm lấy. Chỉ sợ ngươi không có cơ hội đó mà thôi. Vậy sao? Ta sẽ cho ngươi thấy Hà Tất Nham, nữ nhân đó ta giao cho ngươi. Dứt lời, hắn ta như quỷ mị, chỉ trong tích tắc, những sợi xích đã liền từ trên người hắn phóng ra bên ngoài, hướng về những vị cường giả của Độc Tông. Khoảnh khắc đó quá nhanh, bởi vậy khi những sợi xích phóng ra, nó đã liền xuyên qua người vài vị cường giả và hút lấy linh hồn. Sau đó, hắn ta lẩm bẩm nói: Linh hồn quá tầm thường, quả nhiên không thể so với luyện dược sư, nếu đan tháp không cản trở, có lẽ ta đã xong việc. Dứt lời, ánh mắt hắn ta liền hướng về phía xa. Thế vậy, tất cả mọi người cũng lùi lại. Ở phía trước, thấy cảnh tượng đó, Tiêu Viêm cũng khẽ lui. Thế vậy, Phục Hộ Pháp thanh âm vang lên nói: Tiểu tử, rốt cuộc cũng biết sợ. Ở bên cạnh, Hà Dương Khoái Chí cũng hùa theo nói: Thiết đại nhân, tên môn nhân Độc Tông này thân thủ không kém, thỉnh đại nhân ra tay. Phía xa, đám cường giả Độc Tông thấy Khả Sơn nói như vậy, vội hô lớn quát: Nham Kiêu tiên sinh, chạy mau. Thấy thế, Thiết Hộ Pháp liếc về phía Tiêu Viêm nói: Ngay cả một tên tiểu tử nhất tinh đấu hoàng cũng không thể giải quyết nổi, quả thực là kém cỏi. Dứt lời, xiềng xích trên người hắn ta cũng liền lao ra, hướng về phía Tiêu Viêm và bay thẳng tới. Cảm nhận nguy hiểm, cước bộ Tiêu Viêm liền thi triển. Ngay sau đó, anh ấy như tia chớp liền lướt đi tránh né toàn bộ công kích đang lao tới. Thấy vậy, Thiết Hộ Pháp tức giận, những sợi xích xuất hiện nhiều hơn. Chỉ trong giây lát, những sợi xích kia đã liền đuổi theo Tiêu Viêm và công kích. Thế nhưng, khi toàn bộ trượt hết, hắn ta hử lạnh quát: Tiểu tử này khá, quả nhiên là đã coi thường ngươi rồi. Để ta xem, ngươi còn tránh né kiểu gì nữa. Dứt lời, đám xích màu đen phóng ra như mưa, đuổi theo Tiêu Viêm. Thế nhưng khi sợi xích lao gần tới, bóng dáng bị Đỗ Toa đã xuất hiện, sau đó đánh bay đi toàn bộ giải vây cho Tiêu Viêm. Thế thế, thanh âm Thiết Hộ Pháp vang lên nói: Muốn xen vào chuyện của ta sao? Ngươi định làm gì ta? Nhóc con phách lối, nhiều lời vô nghĩa. Dứt lời, bị Đỗ Toa liền lấy ra một thanh trường kiếm, sau đó nàng đã liền lao về phía tên kia và cùng hắn ta giao thủ. Chỉ trong giây lát, chiến đấu mạnh mẽ lại tiếp tục diễn ra quyết liệt. Giờ khắc này, mỗi lần va chạm, hai người liền làm kinh khí nơi đây nhất toác. Ở phía xa, nhìn cứu viện bên phía Tiểu Y Tiên, Hà Tất Nham vẻ mặt cáu gắt nói: Kiêu ngạo như ngươi cũng cần người khác giúp đỡ sao? Sống nhau thôi, hôm nay ta sẽ mang Vạn Hạp Môn ngâm rượu, ta xem ngươi đắc ý được bao lâu. Dứt lời, trên người Hà Tất Nham cũng đột nhiên biến đổi, quần áo lúc này đã nứt toác, sau đó nó để lộ ra một thân thể đang dần dần biến đổi. Chỉ trong thời gian ngắn, trên người Hà Tất Nham đã nổi lên một tầng giáp sắt cứng ngắc, hai tay hắn biến thành hai chiếc cản cực kỳ to lớn. Thế vậy, Tiểu Y Tiên cũng khẽ giật mình, khi kịp tỉnh táo lại, cái tên Hà Tất Nham kia đã liền hướng về phía nàng đánh tới. Đối diện với nó, trường kiếm trên tay Tiểu Y Tiên cũng nhanh chóng đỡ lấy. Mỗi lần hai người va chạm, từng tiếng leng keng như sắt thép ầm vang. Lúc này, không gian như chấn động, hai vị cường giả giao chiến là vô cùng quyết liệt, và sau một hồi, Tiểu Y Tiên cũng dừng lại. Ngay sau đó, nơi khóe mắt nàng đột nhiên nổi lên một màu tím đen huyền bí. Lấy nàng làm trung tâm, một khối cầu màu tím đã liền xuất hiện và nhấn chìm nàng ở bên trong. Giờ khắc này đây, nàng đã giải phóng toàn bộ ách nan độc thể trong người, bởi vậy nó đã liền bao phủ và nhấn chìm nàng ở bên trong. Đến đây thì hết tập 71/5 đấu phá thương khung. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.